Hôm nay ta vào cái bài một số hàm thường dùng trong C cộng cộng. Trước hết, nhắc lại cái cách lấy số lẻ. Ví dụ, ta có biến x nếu bình thường khi xuất x hai 284. Nhớ 284 nó lấy làm tròn lên chỗ này. Bạn muốn lấy bao nhiêu số lẻ biến x, ta dùng là fixed set precision. Ví dụ ta lấy 2 số lẻ thì lúc này cái chỗ này nó sẽ bằng 28 so với lại 28, vì số 3 nó không có lớn hơn, nó không phải từ 5 trở lên. Nhưng nếu ta lấy 3 số lẻ thì lúc này nó sẽ bằng là 456.284, vì lúc này là cái số 9, số 9 này trở lên lớn 5, 284. Rồi, nhắc lại lấy cái số lẻ ha. Rồi bây giờ ta dùng đến cái hàm bao. Ví dụ bạn muốn viết, ta khai báo, ví dụ biến y bằng bao của 3 lũy thừa 2. 3 lũy thừa 2 là 9. 3 lũy thừa 2 9. 3 lũy thừa 4 81. Những cái hàm này mình hay dùng hết, mới dùng. 3 lũy thừa 4 81. Nhưng ví dụ bạn lấy nè, ví dụ 4.2 cũng được, nó tính luôn số lẻ các bạn, hoặc là 3 chấm mấy đó, đây, nó tính luôn. Nhưng lúc này bạn sẽ khai là gì? Double lên, nó tính số lẻ cho bạn luôn. Và lúc này ta muốn lấy bao nhiêu số lẻ thì lấy. Được chưa? Rồi, một cái hàm thứ hai đó là hàm căn bậc 2. Căn bậc 2 thì double, hay là ta gán lại luôn. Y sẽ bằng SQRT của 81. Bạn muốn lấy bao nhiêu số lẻ thì cái đó nó sẽ bằng 9. Lấy căn lẻ luôn cho bạn nha. 9.0 ở đây 86 là 9.0. Và cái cuối cùng đó là trị tuyệt đối. Ví dụ ta có biến y, biến x, biến k đi, bằng 5. Khi ta muốn lấy trị tuyệt đối của k, ta dùng hàm a b s của k. Thì nó sẽ bằng là 5. Trong toán học là hai cái dấu xuyệt dưới 5 và k bằng trừ 5 bằng 5. Ở đây nếu muốn lấy số thật, trị tuyệt đối của số thật trừ, ta dùng là gì? FAB SX. Tính ra luôn. Ba cái hàm này là cái hàm ta thường dùng nhất
ví dụ để tính diện tích tam giác theo công thức Heron nè, nó hàm lý thừa nè. Còn hai cái hàm nữa đó hàm floor và ceiling, nên để tách ra bài đó để làm tròn lên làm tròn xuống. Rồi, cảm ơn.